Vâng, xin chào tất cả mọi người nhá. Chúc mọi người buổi sáng thứ bảy thật là nhiều niềm vui ý nghĩa. Hôm nay thì chúng ta cùng tìm hiểu một cái league level 25 lực chiến 10 triệu và một league level 27 lực chiến gần 3 triệu. Tại sao các bạn có thể ép cấp để lực chiến cao như thế này? Vâng, chúng ta cùng sâu qua nhá. Đây là league Anh Trường level 25 của một bạn tên là Trường cùng đồng hương Bắc Giang với tôi. Với level 25 nhưng mà vâng, full cấp 3 luôn rồi ạ. Áo, nón, vũ khí full cấp 3, gold, vũ khí sử dụng chiến thần cấp 3, 3 cái nhẫn Aten 6 luôn ạ. Gia hạn 365 ngày hết rồi. Một cái Aten 5 xem nào bao nhiêu phần trăm rồi. Bồi dưỡng 26% mà, nhẫn này thì chưa. Có cả phụ ma luôn rồi ạ. Giờ tôi mới để ý có phụ ma luôn. Ủa, nó mất đâu rồi. Trời lạnh quá các bạn ơi, vừa livestream vừa run luôn. Có anh em ở Hà Nội đang co ro ở trong nhà không? Đây, máu của bạn ấy 87.000 luôn. Với level 25 thôi. Sát thương 2001, hộ giáp 2002. Bạn ấy ép vâng, bị thiếu mất 3 viên châu báu luôn do bạn ấy level thấp. Các bạn phải lên level 33 các bạn mới lắp được hết châu báu. 1 2 3 4 5, 5 viên châu báu hộ giáp. 1 viên phòng giáp 2 dòng luôn. 2 viên 21, 1 viên 20 và 2 viên 19. Còn dàn dưới. Vâng, bạn ấy chưa đục lỗ ạ, bạn mới đục được 2 cái lỗ và lên châu báu 18. Chắc đang lên dần 19 thôi. Xem nào. 80% rồi. 40%. Thẻ bài. 4 cái thẻ bạch kim của bác học vẹt luôn, của cái vòng xoáy thời gian. Tu luyện vẫn còn chưa lên hết tu luyện luôn mà đã trâu vậy rồi. Chiến hồn bạn ấy chưa có nhá, tại vì bạn ấy mới level 25 chưa thể lên chiến hồn được. Chiến hồn như chúng ta phải lên level 30. Phụ kiện xem nào. Phụ kiện bạn đấy cộng bao nhiêu máu đây các bạn nhìn sang bên phải này nhá. Phụ kiện bạn đấy cộng 31.320k máu. Ở đây có bao nhiêu bạn phụ kiện level tầm 40 trở lại mà phụ kiện cộng như này rồi xem nào. Chắc là rất ít đúng không? Bạn ấy tức là 48. Thiếu mấy cái này các bạn phải nạp 20 đến 25 triệu mới lấy được cơ. Nhưng bạn ấy cũng khá đầy đủ rồi. Vật tổ á, vật tổ 22 rồi. Chúng ta cùng sâu qua pet còn đấy nhá. Nhìn lốt xem nào. Gia công thì chưa có này. Bùa thân 28, sao bên 30 sắp đổi màu rồi. Sách ma pháp cấp 2. Ủa sao chưa đập cấp 3 nhỉ? Bây giờ mà muốn đập cấp 3 thì phải xen từ ác khác sang à? Cái này đâu có tăng cấp đúng không? Có chưa? Có rồi, có tăng cấp rồi, 25. Hồi trước là bạn này full cấp 3 từ lúc level 20 đấy các bạn. Từ lúc dưới level 20 là bạn ấy full cấp 3 rồi. Căn bản bạn ấy đập không khóa từ ác khác. Bạn ấy xen qua ác này. Nhìn qua cái phụ kiện thú cưỡi bạn đấy xem. Thú cưỡi bạn đấy sắp lên đến cá 7 màu đâu. Cá chép vàng, sắp đến con cá vàng rồi. Gọi là con cá gì nhỉ? Cấp sau của con này đây rồi, con cá vàng đúng không? Bùa thú 25 chưa có. Biến hình thú. Vâng, hàng này đầy đủ. Có cả con này à? Có cả kéo mây luôn. Nhưng mà không còn nhiều ngày. Băng hổ thần luôn, khủng long trắng luôn, xe thỏ, phụ kiện đa điểu luôn. Xe không gian luôn, cá voi xanh luôn, toàn những phụ kiện cộng được chiến châu. Xem pet nào, pet gì đây? Rắn 5 sao luôn rồi. Con này chưa tăng sao pet mà sao bạn ấy 5 sao nhỉ? Khả năng bạn ấy lấy trong kim tự tháp rồi. Một con rắn lấy trong kim tự tháp này nó phải mất khoảng chắc nó phải trên 100k su đấy. Ngày trước thế lấy khoảng 120k, bây giờ tôi không rõ. Nhưng mà chắc khoảng đấy gần đến. Có mẹo thì khoảng gần 100k. Rắn 5 sao. Chưa tiến hóa, chưa manh hóa được. Cho nên bạn ấy dư rất nhiều đá manh hóa đây các bạn nhìn này. 1000 đá manh hóa, đây 770 nữa này. Tu luyện ma pháp cấp 2. Đây dư cả có thiên diệp, miếu thần cũng chưa lên được. Xem qua cái kho đồ ở đấy xem nào. Lạnh quá các bạn. Rồi, dư rất nhiều quyền triệu hoang giá luôn, không thèm lên cấp 3. Đây, súng truy bắt. Cái này đi đấu trường không gian cực kỳ là hiệu quả luôn. Bạn này 25 chắc gì đã đi được đấu trường không gian. Châu bò giật gold, đá linh hồn vẫn thừa này.
Bây giờ mà muốn đập lại phải phải chờ lên cấp, đập lên cấp tiếp. Đá tăng cấp dư này theo, nhưng mà chưa đập thiên cấp 3 ta. Chắc các bạn ấy chờ để đập vũ khí quyền trượng hay cái gì đó cấp 3 đấy. Ok, đây là cái league Anh Trường nhá. Bây giờ chúng ta cùng sâu qua cái league, một league nữa, đấy là league league này là league Stonex cái gì ấy, đọc mãi không đọc được luôn. Vâng, tôi sẽ sâu cái league này. Vâng, đây là cái league gọi là cái gì nhỉ? Mèo ăn slack. Mèo ăn slack. League này thì bạn ấy 25, 27, bạn ấy chưa lên một phụ ma và bạn cũng chưa sen được league khác lên, cho nên là chưa có một chút cái phụ ma nào luôn. Nhưng mà ác kia là sen từ league khác, nên kiểu bạn ấy sen cái đồ không khóa ấy. Các bạn ấy cái league nhẫn không khóa. Ủa sao được ta? Bạn ấy sen một cái nhẫn không khóa đập phụ ma từ ác khác, xong rồi sen qua ác 25, xong rồi di chuyển. Hiểu rồi. Đây, sen sang qua vào đây di chuyển nhẫn. Nick này thì lực chiến gần 3 triệu nhưng mà khá là đẹp, cũng full cấp 3 luôn rồi. Khiên cũng cấp 3 luôn rồi. Xem châu báu nào. Hộ giáp 18, một màu vàng luôn. Viên thần báo 19 rồi. Phụ kiện bạn này cộng 27.000. Kém bạn Anh Trường kia khoảng 4.000 máu. Bạn này nhiều vinh dự nhỉ, 4 triệu hay 45 triệu. 4 triệu. Xem gặp pet nào, bạn này sử dụng pet gì đây? Dạ, tuần lộc 5 sao luôn. Căng nhờ. Vài con pet nữa 5 sao luôn đấy các bạn ạ. Nhìn con nhìn thích nhờ. Con mà trâu vãi trưởng luôn. Xem qua cái kho đồ xem nào. Vâng, bạn này cũng chưa đập được phụ ma lên, dự phụ ma thừa vứt ở đây. Có mấy con này bạn ấy còn chưa cắn này, nếu cắn là lực chiến trên 3 triệu đấy. Con Poliec này. Để tôi cắn thử một con nhá, cho nó nhảy nhá. Thôi, để dành cho này đi. Cũng dư 2 cái quyền trượng. Level 2 dưới 30 chúng ta bị hạn chế rất là nhiều đồ, nó không lên được. Bạn này kho đồ có vẻ nhiều hơn bạn kia luôn đấy. Thanh niên này là thanh niên có vẻ siêu cày cuốc đấy. Ma thạch các thứ, chiến hồn phụ ma. Vâng, để dành đúng không các bạn, nhìn rất là tiết kiệm. Không dùng đến. Ok. Phụ kiện thú cưỡi xem nào. Vâng, thiếu rất nhiều con pet, con phụ kiện lực chiến, cho nên lực chiến bạn ấy khá thấp. Nếu mà có mấy con kia thì lực chiến sẽ khoảng cao đấy, 4-5 triệu lên. Thẻ bài, chưa bạch kim. Thanh niên này là thanh niên không phải nạp nhiều tiền này, nhưng mà cày lực chiến ác như này là chứng tỏ này rất là, một là nhiều mẹo này, hay là làm nhiều nhiệm vụ này. Tỷ lệ thắng 95% luôn. Wow. Ok. Tôi vừa sâu qua 2 cái league bên server gà sấm sét rồi. Bây giờ chúng ta thử test bắn nhau xem như thế nào các bạn nhá. Ok. Rồi, bây giờ tôi sẽ đi bắn nhau solo một trận, sau đó tôi sẽ rủ mèo ăn slack. Trời ơi, chết mất. Tôi đang làm clip cơ mà không biết đang livestream ấn nhầm rồi. Ngu người. Trời ơi, xin lỗi các bạn. Đậu phộng. Chết, nhầm. Trời ơi, sorry anh em nhá. Lấy giờ tôi tưởng tôi làm clip, ấn nhầm vào livestream rồi. Đậu. Sorry các bạn. Ôi tôi chết mất. Định làm clip up lên các bạn coi buổi sáng chủ nhật, không ngờ lại ấn vào livestream rồi. Tôi định rủ bạn đồng bọn kia vào ấy. Nãy giờ tôi nói chuyện như một mình như thằng điên luôn ấy. Không biết là các bạn đang ngồi đây xem clip, tôi chết mất. Xin lỗi các bạn nhá, lấy giờ các bạn nói chưa trả lời nhá. Ôi trời. Thì tôi làm clip tôi sẽ ấn được cái tab cái đồ ấy cái khác. Chết mất. Ôi giời. Nghĩa là làm clip up nó sẽ nhiều người xem hơn và tiếp cận nhiều người hơn ấy.
Với lại buổi sáng thì tôi không có nhiều thời gian để like nên tôi không like được. Mỗi lần like phải like 2-3 tiếng mới vui. Chết mất. Nói chuyện như một thằng điên nãy giờ, không biết anh em đang coi. Bó tay. Rồi, like luôn nhưng mà bắn sợ lên cấp lắm. Mấy cái nick này đi phải xong lại ép liên tục cơ. 19% mà. Rồi tôi rủ bọn này. Thôi chúng ta solo ván nhá. Và một nữa xin lỗi tất cả các bạn thông cảm cho mình tại vì không biết nãy giờ nói chuyện như một mình luôn. Chả biết anh em trên server biết vì sao không. Tôi thấy cái bạn này, bạn nào bạn ấy bảo là anh Đức Onax sò liếc cái này. Thấy chào mình ấy, giật mình ra, thế quái nào mình đang live stream hay sao ấy. Mình nhớ ra là ấn nhầm tab. Cạn khô lời. Rồi thì like luôn. Ok. Anh em coi live vui vẻ nhá, nhớ like share clip giúp mình ạ. Thank you ạ. Buồn cười quá, quê quá. Cứ tự kỷ luôn. Hello, còn hình như tôi còn live stream mấy lần đúng không? Mấy lần xong tắt đi đúng không? Tôi nói lỗi cái gì ấy, chết mất. Quê mùa vãi. Để cho nhỏ nó xuống. Hôm nay đúng là quê mùa luôn. Ông nào đây? À, có vẻ ở kênh đấy, lên 25 rồi à. Không làm gì hết, quê luôn đấy. Rồi, để bay lên đây phát. Làm cái kiểu livestream mà vớ vẩn như thế này nó sẽ bị không tiếp cận nhiều người được ấy. Clip thì nó ấy nó không sao, lỡ like thôi. 25 này không biết là bao nhiêu luôn. 98% tỷ thắng à. Bắn xong bây giờ out đi xong ấy đúng không? Sâu dùm bộ Cute Formai à. Ui rồi, này mà Cute Formai giống Bạch Tử Họa ngày xưa đấy mà. Rồi chào Nhật Còi nhá, không spy em ơi. Các bạn server chửi cho bây giờ. Ô đâu à? Ô bạn này đâu à? À đây à. Vâng, 5.000 máu luôn. Được chiến 10 triệu nhá bạn nhá. Thảo nào không thấy anh chào. Sorry mọi người. Vâng, bạn ấy đam tôi xem nào. Bao nhiêu đây? Đậu phộng. Bắn này bao giờ mình chết luôn đấy. Ôi dồi. Để tôi full đam thử xem nào. Bao nhiêu ca đầu tiên nhá. Úp lắm thế. Vâng, 9k luôn. 9k crit, không crit là 5k. Ui dồi. 9981 và bạn này giỏi chắc 3-40k máu chứ mấy. Thằng này chắc mạnh nhất trong hãy cỡ nhở. Không biết đồng đội tôi có ăn chưa. Lý tính đàm phán đi gua xem con nào trong server đi gua không ạ. Trong gui này có bạn nào 2x không? 20 này. Đấy. Ôi phòng khác rồi. 24 này. Phòng khác rồi. 29 này. Đấy vào đi. 20 nữa này. Không vào rồi các bạn ấy chắc treo mà. Lạnh quá mọi người. Sao run thế nhỉ? Đi mặc chào Dũng Trần nhá. Mọi người nhớ sub kênh mình. Này có ông Đức Tút ở đâu kia. Đi 22 đi. Đi 22 vì nó bem chết. Gì đem cái đơn à? Làm gì đấy? Anh nghỉ like rồi đấy. À nộp đơn vào làm gì trời ơi. Anh sáng anh không like được, anh phải đi ra ngoài giờ này. Chào Truyền Đặng nhá. Chào mọi người nhá. Sao lạnh như này? Cảm ơn Thành Sa nhá. Ôi chết rồi. Anh Đức em đi với à, bạn này lấy vào mấy đây? 25 à? Ok, chào luôn. Có HD nhá các bạn chọn HD ạ. Chất lượng video sao lại nói bậy thế bạn Phong Lê. Có HD nhá, bạn ấn chế độ HD. Chắc là do một là do đường truyền kém hay là do bạn sao thôi. Chứ mình để chế độ HD mình livestream rồi. Không có 1080 nhưng 720 là đủ xem rồi đúng không? Ôi cảm ơn bạn Prank Kit nhá, thank you. Nộp đơn vô vui cũ ấy cho nó đỡ mất điểm ấy Nhật này. Đâu? Sợ gặp hai cái thằng nào đây? Xem là tôi bắn một trận lên bao nhiêu phần trăm tỷ thắng. 83% nhá. Xem lên bao nhiêu. Vâng, xong phần này mình cũng xin phép nghỉ luôn, mình phải ra ngoài. Mình tính làm clip ngắn thôi, không có livestream được.
Xin lỗi 500 anh em nhá. Mình không live ban ngày được, mình tính làm ngắn cái rồi đi thôi. Xem nào, bắn thử hai ông xem nào. X2 nhá. Có không có X2 ta? Thừa. Ô pet cắn chết luôn. Không cần khỏe. Ông kia còn chưa được bắn luôn đấy. Chào Phúc Đào nhá. Sâu thử bạn 25 kia. Ok, để anh sâu thử bạn 25 kia xem sao. Bạn 25 này chắc tầm 3 mét không? Đến không? Chắc không đến nhỉ. Ôi, 6 triệu luôn à? À 615k. Bạn này chỉ số yếu nhờ. Cũng pet 5 sao luôn đấy. Gà 5 sao. Hình như là server này cái GUI này rất nhiều bạn 25 luôn này. Đây chúng ta sâu qua một đống các bạn 25 đây nhá. Ví dụ sâu bạn 26 trước đi xem nào. VIP 7, đấy, cái này rất là đẹp luôn, 2 triệu 2 lực chiến. Đậu phộng. Cái gì đây, ông nào đây? Ui, vũ khí cấp 3 luôn, 757 lực chiến. Wow. Cảm ơn Ken Nguyễn nhá. Chào Tuyền Trần và tất cả mọi người. Denshin Ken gì đây? Vâng, bên này rất nhiều anh em 25 F cấp. Ủng hộ chai nước nha bro. Bộ đồ ngủ kêu mà mặt cười. Ồ, thank you nhá, thank you Ken Nguyễn nhá. Đậu, mấy bên này trâu hết. Bạn này cũng cấp 3 này, gần full cấp 3 luôn này. Vô lựu đạn luôn này. Đậu, bên này kinh vậy. Không phải 1-2 bạn đâu. Ông này VIP 6 luôn. Nhân tâm mà có cả nhân tâm con này. Vừa bắn nhau ấy này, có cả anh Trường BG đây. Đấy, nắm anh Trường đấy. Đâu rồi? Ôi thôi. Sao nắm bạn Châu hết? Wow, gặp cả 41 luôn, để xem solo 41 xem nào. Rồi xong ván này chứ nhỉ, quên mất. 25 bên GUI này anh ơi. À đâu? 31, ông 31 rồi cơ mà. Cho hỏi. Sao tự nhiên thấy người run thế nhỉ? Chào Nguyễn Duy nhá. Live sớm thế anh. Tính làm clip tầm 10-15 phút thôi rồi ao mà không ngờ ấn vào live stream. Xong ván này xin phép nghỉ luôn các bạn nhá. Không có bùa tốc độ nên bắn sau mấy bạn này là chắc là điều hiển nhiên rồi. Vâng, tôi bắn trước bạn 43 này đây này. Nhìn ma pháp tôi nhảy 10 điểm này, mỗi tên là 10 điểm này. Sao lại ra nó lại ẩn ra cái hình nhân tâm đẹp sau phiên bản mới chán thế này. Chào Best Chicker nhá. Chào Phú Nguyễn. Game này vẫn thịnh à? Không thịnh lắm thôi. Lồi tơn thế. Để bắn thử bạn 43 cái phát nào. Full đam cho máu, đậu bút còn nhiều thế. Ôi mít một tia rồi. Đậu chết luôn, một tia đã gần chết rồi. What the hell. Chơi này ai chơi cái gì? Đấy, ông này cũng đam luôn, nó sang đà chết cả hai bây giờ. 1000, bắn được 1000. Để xem tôi bắn bạn kia được bao nhiêu nhá. Tối có like các bạn nhá, tôi có like ạ. Đây chuẩn bị đi phụ hồ đây. Nó đào chết à? Đúng rồi, biết thế sao đánh. Bạn ấy không đào. Fix nữa chứ. Để tôi đam thử bạn này luôn xem nào. Đếm nha, chúng ta đếm khoảng cách nha. Từ đây là đến đây là chúng ta coi điểm không này. 1 này, 2 này, 3 này, 4 này, 5 này, 6. Bạn ấy hơn tôi khoảng hơn 6 khoảng cách một chút. 6,3, 6, mấy gì đấy. Ta bắn góc 50 thì nó khoảng lực 34 gì đấy. 33, 34. 6,5. Vâng, bạn ấy bắn đoạn dưới rồi. Ui, nó đam mà chết, đậu cái gì đấy? Kỹ thuật siêu cao à? Tiếc không thành. Nếu nó full đam chúng có khi bạn kia chết đấy. Xem bao ca tia đây. 32, 33, 34 đi. Ôi thiếu à? 6 cái là 35 mà nhầm. Hơn 6 nó phải hơn chứ, tôi bị lộn. Tại vì lửa màn hình nó là lực 32, 6 cái nó phải 35. Để tính nhầm thành 6 góc là 32 lực lộn.
Đứng đấy nó đáo chết bây giờ. Chào Tú Sương, chào Hoài Nam nhá. Đừng đáo chết, để tôi đam thử cái đã. Thôi rồi, thank you PP các bạn nhá. Bye bye các bạn. Server gà sấm sét, gà chinh phục và tất cả các bạn coi livestream. Anh em buổi trưa vui vẻ, ăn cơm ngon miệng nhá. Thank you, bye bye các bạn.